Ui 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 mọi người dần ra dần. Ui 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 ui. Hai con cặp long to không? Ui ui này. Ui ui mọi người ơi, ăn cặp long to. Ui ui này, mọi người. Ui ui, to không? Ui ui. Này. Mời nhá. Chào mọi người nhé. Đi bẫy rắn này. Thôi nhá. Đi bẫy. À, trên đất bẫy rắn là khu vực này. Rất nhiều răng ráo mà cặp long hôm nay dở rời rắn sẽ ra đấy mọi người nhé. Mọi người xem video của mình nhớ đăng ký ủng hộ kênh của mình nhé. Đây rất tùm mọi người. Hãy đi bẫy rắn là vất vả lắm. Phải đơn giản như mọi người nghĩ đâu nhé. Rắn rết. Mình bẫy ở đây rất nhiều bẫy mà thế chưa được con gì mọi người ạ. Đây con rắn cắm long của mọi người. Ui giời. Ui hai con. Hai con ui. Mọi người. Mọi người hai con cắm long rồi. Đấy hai con cắm long liền này mọi người này. Kiếm 1 triệu rồi mọi người nhé. Mọi người nhé. Đây, mình đi nhé. Đấy nhá. Hai con cầm long. Mọi người xem video nhớ đăng ký ủng hộ kênh của mình nhé. Ấn vào nút chuông bên phải đăng ký kênh nhé. To không ạ? Con cầm long. Các bạn nhé, cặp long là bảy bẫy ở cái rìa bèo Tây này. Đấy. Rìa bèo Tây thì mới bắt được cặp long nhé. Hổ mang là bẫy trên trên cạn. Hai con cặp long này mọi người.
hai con này được tầm cân mọi người nhé, ngâm rượu được. Đuôi rất, đuôi cắm long này. Đây. Bẫy rất đơn giản nhé mọi người nhé. Mọi người làm cái bẫy như mình này, xong cho mấy quả trứng trứng thối vào, ngâm quả trứng gà thối thối, xong mình chọc ra để cho thối, với cả để ít mấy con cá lẹp vào là cắm long, để vào cái này. Nếu mà có rắn cặp long là nó sẽ xui vào nhé mọi người nhé. Mọi người nhớ bẫy rắn cặp long thì bẫy ở bèo nhé, đừng ở rìa bờ ao ấy, đừng có bẫy ở trên bờ bèo, cặp long sống dưới bèo nhé. Mình đây nhé mọi người nhé, cách bẫy rắn cặp long, mà nếu mọi người có hỏi gì mình sẽ dạy nhé, dạy cách bẫy rắn cặp long. Mọi người xem xong video đăng ký, ấn vào nút chuông bên phải đăng ký kênh cho mình nhé, rắn cặp long mọi người nhé. Rất to. Đây mình bẫy cái ao bèo này, cái bụi rậm này. Bẫy rìa này rất chi là nhiều rắn. Xác lộn này.